Em nhớ dòng sông này không? Nhớ chứ. Hồi đó em nhớ là anh học lớp 4, lớp 5 gì á. Xong rồi anh rủ em đi bơi sông này nè. Rồi cái anh nhảy xuống. Rồi nước lớn quá cái nó tuột luôn cái quần. Con là cũng có người yêu rồi. Người lớn hơn con mấy tuổi. Với lại có đứa con rồi. Trời đất ơi, bố hết người mày thương hay sao? Ở đây thiếu gì nè, mày muốn thương ai mày thương? Mình chỉ đây chứ. Do em chọn đúng không? Chơi thằng này nghèo hả? Hôm nay tôi cho em biết thế nào là nghèo. Anh làm gì vậy? Quỳ, không phải đồng ý. Phải đồng ý. Không đồng ý, tôi ngủ ngoài này luôn. Thì sân của anh muốn ngủ đâu cũng được. Trời ơi, sao lại như vậy? Chúc mừng năm